and said to them, "Go over before the ark of the Lord your God into the middle of the Jordan. Each of you is to take up a stone on his shoulder, according to the number of the tribes of the Israelites. Hầu cho việc đó làm một dấu ở giữa các ngươi. Về sau khi con cháu các ngươi hỏi rằng, những hòn đá này có nghĩa chi? To serve as a sign among you. In the future, when your children ask you, what do these stones mean? Thì hãy đáp rằng, ấy là nước sông Giô-đanh đã rẽ ra trước hòm giao ước của Đức Giê-hô-va. Khi hòm đi ngang qua sông Giô-đanh thì nước sông bèn rẽ ra. Các hòn đá này dùng cho dân Israel làm kỷ niệm đời đời. Tell them that the flow of the Jordan has cut off before the ark of the covenant of the Lord. When it crossed the Jordan, the waters of the Jordan were cut off. These stones are to be a memorial of the people of the Israelites forever. Vậy dân Israel làm việc đã biểu bèn lấy 12 hòn đá ở giữa sông Jordan theo số chi phái dân Israel và đem nó cùng mình đến chỗ nào phải ngủ ban đêm, rồi đặt tại đó, y như Đức Giê-hô-va đã phán dặn Giô-suê. So the Israelites did the Joshua commanded them. They took 12 stones from the middle of the Jordan, according to the number of the tribes of the Israelites. As the Lord has told Joshua, they carried them over with them to their camp, where they put them down. Joshua cũng điểm 12 hòn đá giữa sông Giô-đanh tại nơi trên các thầy tế lễ. Khi hòm giao ước đã đứng, các hòn đá ấy hãy còn ở đó cho đến ngày nay. Joshua set the 12 stones that had been in the middle of the Jordan, at the spot where the priests who carried the ark of the covenant had stood, and they are there to this day. Những thầy tế lễ khiêng hòm đều đứng giữa sông Giô-đanh cho đến chừng nào đã xong mọi việc mà Đức Giê-hô-va đã dặn biểu Giô-su truyền lại dân sự, theo mạng lệnh mà Môi-se đã truyền cho Giô-suê. Dân sự bèn lật đật đi qua sông. Now the priests who carried the ark remained standing in the middle of the Jordan until everything the Lord has commanded Joshua was done by the people, just as Moses had directed Joshua. The people hurried over. Khi cả dân sự đã đi qua sông rồi, thì hòm của Đức Giê-hô-va và những người thế lễ cũng đi qua trước mặt dân sự. And as soon as all of them has crossed, the ark of the Lord and the priest came to the other side while the people watched. Con cháu Ruben, con cháu Gad và phân nửa chi phái Manasseh cầm binh khí đi trước dân Israel, y như Môi-se đã dặn biểu họ. The men of Reuben, Gad and the half tribe of Manasseh crossed over armed in front of the Israelites as Moses had directed them. Có chừng 40 người sắp sửa ra trận khi qua trước mặt Đức Giê-hô-va đến trong đồng bằng Jericho đặt đánh giặc. About 40,000 armed battle crossed over before the Lord to the plains of Jericho for war. Ngày đó, Đức Giê-hô-va khiến Giô-suê được tôn trọng trước mặt cả Israel và được tiếng trợ mọi người đời như đã kính sợ Môi-se vậy. That day, Lord exalted Joshua in the sight of all Israel, and they revered him all the days of his life, just as they had revered Moses. Và Đức Giê-hô-va đã phán cùng Giô-suê rằng, Then the Lord said to Joshua, hãy truyền cho những thầy tế lễ khi hồng bạn chứng đi lên gọi sông Giô-đanh. Commanded the priest carrying the ark of testimony to come up out of the Jordan. Joshua bèn truyền lệnh cho thầy tế lễ rằng, hãy đi lên khỏi Giô-đanh. So Joshua commanded the priest come up out of the Jordan. Khi thầy tế lễ khiêng hòm giao ước của Đức Giê-hô-va đã lên khỏi dưới sông và bàn chân họ dỡ lên đặt bước đất khô rồi, thì nước sông Giô-đanh trở lại chỗ cũ và chảy tràn ra khắp mé như trước. And the priests came up out of the river carrying the ark of the covenant of the Lord. No sooner had they set their feet on the dry ground than the waters of the Jordan returned to their place and ran at the flood stage as before.
And mông 10 tháng Giêng, dân sự đi lên khỏi sông Giô-đanh và đóng trại tại Rindan ở cuối sở phía đông Jericho. On the 10th day of the first month, people went up to the Jordan and camped at the Gilgal of the eastern border of Jericho. Joshua dựng tại Gindan 12 hòn đá mà dân chúng đã lấy dưới sông Jordan. And Joshua set up the Gilgal, the 12 stones they had taken out of the Jordan. Đoạn, người nói cùng dân Israel rằng, về sau khi con cháu các ngươi hỏi cha mình rằng, các hòn đá này có nghĩa gì? He said to the Israelites, in the future, when the descendants ask their fathers, what do these stones mean? Thì các ngươi hãy dặn con cháu mình rằng, Israel đã đi qua sông Giô-đanh trên đất khô. Tell them, Israel crossed the Jordan on dry ground. Vì Giê-hô-va Đức Chúa Trời đã làm cho sông Giô-đanh bày khô trước mặt các ngươi, cho đến chừng nào các ngươi đã qua khỏi. Y như Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi đã làm tại biển đỏ, khiến cho nó bày khô trước mặt chúng ta, cho đến chừng nào chúng ta đã qua khỏi. For the Lord your Lord drive the Jordan before you until has crossed over. The Lord your God did the Jordan just as he has done to the Red Sea when he dried it up before us, until we has crossed over. Hầu cho các dân tộc thế gian biết rằng tay của Đức Giê-hô-va là rất mạnh, và cho các ngươi kính sợ Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi luôn luôn. He did this so that all the peoples of the earth might know that the hand of the Lord is powerful, and so that you might always fear the Lord your God. Cảm ơn Hội Thánh.